Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn thêm một món rau câu sơn thủy. Món này Hana kết hợp từ món rau câu sơn thủy làm bằng chay Hana vừa chia sẻ hôm thứ Ba. Đó là món rau câu sơn thủy hồ cá. Trước tiên mình sẽ lấy 500ml sữa cho vào son, thêm vào 3g bột rau câu dẻo, khuấy đều và ngâm khoảng 15 phút. Để làm rau câu trong, Hana sử dụng 1,7 lít nước cho vào son, thêm vào một gói rau câu dẻo. Rau câu này có trọng lượng khoảng 12g. Mình cũng khuấy đều. Phần này Hana ngâm khoảng 1 tiếng cho rau câu nở. Sau 15 phút, mình sẽ bắt son rau câu sữa lên bếp khuấy đều và nấu sôi ở lửa vừa và nhỏ. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ khuấy, đừng để bị khét ở đáy. Khi rau câu sôi thì mình sẽ cho vào 50g đường cát khuấy đều và nấu cho đường tan hoàn toàn thì mình tắt bếp. Phần rau câu này sau khi nấu xong thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ lọc qua rây cho thật là mịn. Để tạo màu vàng thì Hana sử dụng bột nghệ. Cho vào chén 1/2 muỗng cà phê bột nghệ, thêm vào 2 muỗng cà phê nước nóng. Mình sẽ khuấy đều cho bột và nước thật là hòa quyện. Để pha màu vàng, Hana lấy khoảng 1 chén rau câu sữa, thêm vào một ít bột nghệ. Mình sẽ lọc bột nghệ qua rây. Và khuấy đều lên. Tiếp theo, mình sẽ đi tạo hình cá. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại màu nào mà mình thích. Hana sử dụng màu hồng của siro dâu, màu xanh của tinh chất lá dứa. Đây là khuôn rau câu cá Hana sử dụng. Mình sẽ quét một ít nước để một chút mình gắn mắt lên không bị rớt. Vì cá nhỏ nên Hana sử dụng hạt mè đen. Mình sẽ dùng tay xếp hai mắt cho đều lại với nhau. Về tạo màu sắc cho cá thì cô bác, anh chị và các bạn mình có thể tạo theo tùy ý thích nha. Không cần thiết phải giống như của Hana. Sau khi tạo hình xong thì mình sẽ để cho thật là nguội và cho vào tủ lạnh. Sau 1 tiếng, mình bắt son rau câu trong lên bếp, đun ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi rau câu sôi. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ hớt sạch bọt để một chút mình đổ khuôn cho được trong. Thêm vào 250g đường cát. Mình cũng khuấy đều và để cho đường tan hoàn toàn thì mình tắt bếp. Mình sẽ cho vào khoảng 1/2 khuôn nước rau câu trong và để khoảng 30 phút cho rau câu nguội bớt. Sau khi rau câu nguội bớt thì mình sẽ lấy cá ra. Đây là những mẫu cá Hana vừa làm xong. Hên là nó không bị rớt hai con mắt. Sau 30 phút thì phần rau câu này vẫn còn nóng ấm.
mình nhận tay vào, cảm giác giống như chưa được đặt. Nếu mà mình đặt cá lên trên mặt thì nhìn con cá nó không có đẹp. Vì vậy Hana sẽ dùng kéo khoét một đường. Vì cá của mình là đường thẳng nên mình khoét đường thẳng. Nếu cá cô bác, anh chị và các bạn đường cong, mình sẽ khoét một đường cong theo dạng con cá. Sau đó dùng tay nhét cá vào. Tùy ý cô bác, anh chị và các bạn thích cá để ở đâu thì mình rạch đường thẳng ở đó. Mình tiếp tục làm như vậy. Vì khuôn nhỏ nên Hana chỉ sử dụng khoảng 3 con cá. Để tạo những bọt khí giống như cá thở và những viên sỏi nhỏ thì Hana sử dụng một cái ống xi lanh có gắn kim y tế. Mình sẽ hút phần không khí vào, sau đó bơm từ từ. Nếu mà dùng bọt khí cho cá thở thì mình sẽ bơm những lỗ tròn nhỏ. Nếu mà muốn làm viên sỏi thì mình sẽ bơm to. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ canh rau câu giống như của Hana nói nha. Vì nếu lỏng hơn thì mình bơm không được, mà đặc quá thì cũng không thành công. Sau khi tạo xong những bọt khí và những viên sỏi theo ý muốn thì mình sẽ để cho thật là nguội. Phần rau câu sau khi đông đặc hoàn toàn thì mình sẽ đi tạo hoa. Phần tạo hoa này Hana đã chia sẻ rất chi tiết, nên Hana sẽ để đường link phía dưới. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem lại giùm Hana nha. Hana cảm ơn. Để tạo những viên sỏi màu trắng thì mình sẽ bơm một ít rau câu sữa vào những lỗ bọt khí mình vừa tạo xong. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ bơm đầy lỗ nha. Sau đó mình sẽ dùng muỗng loại bớt phần rau câu thừa ra. Và dùng khăn giấy mình sẽ lau cho thật khô bề mặt. Để giúp cho rau câu không bị tách lớp thì Hana sẽ dùng một cái nĩa xăm đều lên mặt bánh. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình có những khuôn hoa và lá thì mình tạo hình thêm và mình để lên. Mình sẽ hâm nóng phần rau câu trong lại, sau đó múc một ít cho lên mặt bánh. Mình cho khoảng 0,5 cm, mình đừng có cho dày quá. Và mình để cho thật là nguội. Để tạo màu nước biển thì Hana sẽ cho vào chén khoảng 100 ml nước rau câu. Thêm vào một ít nước hoa đậu biếc và khoảng 2 muỗng canh nước cốt dừa. Phần hoa đậu biếc cô bác, anh chị và các bạn có thể pha đậm nhạt theo tùy ý nha. Mình sẽ khuấy đều và cho lên mặt bánh để cho thật là nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 30 phút. Đây là phần rau câu sơn thủy làm từ chai rất là nhanh và rất là tiện. Hana vừa chia sẻ hôm thứ Ba. Cô bác, anh chị và các bạn xem lại giúp Hana nhé. Mình sẽ cắt khối lớn nhỏ tùy ý. Mình không có cần phải cắt cho đúng. Để tạo những viên sỏi có những đường góc cạnh tự nhiên thì mình sẽ cho phần rau câu này vào một son nước sôi. Mình sẽ nấu khoảng 1 phút. Sau 1 phút, mình sẽ vớt phần rau câu này cho vào một cái thau nước lạnh. Và sau đó mình sẽ vớt ra để ráo. Để cho rau câu thật là ráo nước thì Hana sẽ cho những viên rau câu này lên một cái khăn giấy. Và mình sẽ để như vậy cho tới khi mình làm. Đây là phần rau câu cá sau khi tạo hình xong và để đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ lấy ra và úp ngược xuống cho vào một cái khuôn lớn hơn. Mình cũng sẽ dùng khăn giấy lau khô mặt và dùng nĩa xăm đều để giúp phần rau câu này không bị tách lớp.
Mình cũng đun nóng phần rau câu còn lại, hớt sạch bọt, sau đó múc một ít cho vào khuôn rau câu. Mình sẽ cho từ từ những viên đá này vào bốn phía. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ canh làm sao cho cái khuôn rau câu nhỏ nó ở chánh giữa nha. Phần đá này cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ chia làm 2 lần. Lần 1 mình sẽ cho vào khoảng nửa khuôn. Sau đó mình chỉnh cho đều lại và thêm một ít rau câu trong lên trên. Tiếp tục cho thêm đá lên đầy khuôn và cho phần rau câu trong còn lại lên hết. Phần rau câu phải ngập khuôn và ngập luôn đá. Sau đó mình sẽ để cho rau câu thật là nguội và cho vào tủ lạnh ít nhất là khoảng 2 tiếng. Và đây là thành phẩm rau câu sơn thủy hồ cá Hana vừa làm xong, vừa ngon vừa đẹp mắt. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ có thêm một món tráng miệng vừa ngon vừa đặc biệt cho gia đình của mình. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Nhân dịp năm mới, Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn hưởng một mùa xuân an lành và ấm áp bên người thân của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.